Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Không giờ vào ngày lễ Trung tôi vô tình xem được một đoạn livestream trò chơi bách quỷ bắt đầu. Livestream rất người ngẫu ni, đang chuẩn bị lướt qua, Hưng lại thấy bóng người que. Đây chẳng phải chủ quản của chúng tôi sao? Ông ấy nằm bất động tại vũng máu. Kẻ giết người lấy ra từ người ông ấy một sâu chìa khóa. Bây giờ chọn ngẫu nhiên một phòng ký túc xá, trò chơi chính thức bắt đầu. Hung thủ lấy đại một chìa khóa bất kỳ, đó là chìa 412. Là phòng của tôi mà. Mọi người nói xem giấc mơ đó có kích thích không? Trước khi đi ngủ, tôi tình cờ chia sẻ cơn ác mộng tối qua với bạn cùng phòng. Lão Vương và Tiểu Vũ nhìn tôi với vẻ mặt kỳ lạ. Có phải cậu còn phát livestream vào nhóm phòng ký túc xá? Sau đó tỉnh dậy à? ID người dẫn chương trình đó có phải tên là Bách Quỷ Minh Nguyệt không? Tôi sững người. Sao mọi người biết? Tôi rất ấn tượng với cái ID kỳ lạ này, nhưng tôi chưa bao giờ nói. Họ nhìn nhau, trong mắt đều hiện nỗi sợ hãi. Chúng ta giống nhau, cùng mơ thấy cùng giấc mơ đó. Sau khi kiểm tra nhiều chi tiết, tôi xác nhận là họ không đùa. Điều kỳ lạ hơn là tối nay lúc 0 giờ là lễ Trung Nguyên. Giấc mơ cả ba đều liên kết với nhau. Không phải trùng hợp đó chứ? Tôi nghĩ đây là giấc mơ tiên tri. Tiểu Vũ luôn nhát ga, nghe vậy mặt trắng bệch. Hai người còn nhớ trong phòng livestream đó có nhắc đây là trò chơi không? Cái trò bạch quỷ đó hả? Tôi nhớ một truyền thuyết đô thị. Nghe nói có loại ác quỷ thích dùng trò chơi đùa giỡn nhân loại. Người chơi chỉ sống sót nếu hoàn thành cả hai trò chơi, còn người chơi được chọn sẽ có giấc mơ tiên tri. Trái tim tôi đập mạnh, lòng bàn tay hơi đổ mồ hôi. Vừa đêm rồi đó, nói càng ngày càng quá trớ. Mắt tôi dán vào đồng hồ, giờ là 23 giờ 57. Chỉ còn 3 phút nữa là 0 giờ. Nhìn chằm chằm vào kim dây, một cơn giận người dâng lê. Tự nhiên tim tôi thắt lại. Tôi có một ý tưởng, nếu tôi không chạm vào điện thoại, sẽ không lướt trúng livestream. Không chừng, sẽ không có chuyện sau đó nữa. Ý cậu là thông qua hiệu ứng hồ điệp để thay đổi quan hệ nhân của à? Tôi gật đầu, lập tức tắt mua điện thoại ngay. Thử thì dù sao cũng ok. Khi thời gian đến gờ, trong lòng tôi lại cảm thấy bất an. 23 giờ 59 phút 58 giây. Đúng 0 giờ, cả tòa nhà đều yên tĩnh. Tôi thở phào ra, xem ra vẫn ổn. Chưa dứt câu, điện thoại của ba người đều sáng lên. Nhóm ký túc xá phòng 412 hiện ra một đường liên kết. Mọi người vào xem livestream này nhé. Hình như dưới lầu có kẻ giết người. Phòng chúng tôi là phòng 4 người. Ngoài ra còn có một Tiểu Văn đang ở phòng tắm công cộng tầng 4. Tôi run rẩy mở liên kết cậu ấy gửi. Trò chơi bách quỷ bắt đầu. Livestream giết người ngẫu ni. Kẻ đó vẫn lấy lại chìa khóa 412. Mọi người không gây sự với ai đó chứ? Tôi phải trốn ở phòng khác trước đây. Giấc mơ lặp lại. Lẽ nào ác quỷ lại hiện về? 6 cặp mắt giáo giác nhìn nhau, đều thấy rõ sự lo lắng. Lão Vương quyết đoán ngay. Tôi đi khóa cửa. Tiểu Vũ gọi cảnh sát đi. Cậu ta nhanh chóng lấy chìa khóa rồi đi đến cửa. Khóa cháy cửa từ bên trong. Như thế này, bên ngoài cho dù có chìa khóa cũng không mở được cửa. Tiểu Vũ thì bàng hoàng, không gọi được. Không có tín hiệu gì cả. Livestream đều có thể xem, làm sao có thể không có tín hiệu? Tôi và Lão Vương thử một chút. Quả nhiên, ngoại trừ phòng livestream giết người và phòng 412, các chức năng khác đều cho thấy mạng không khả dụng. Livestream vẫn tiếp tục. Kẻ giết người đang leo cầu thang, màn hình tối om, không một sinh viên nào. Hình chẳng khác gì tòa nhà bỏ hoang. Nhìn số tầng, hắn đã đến tầng 4 rồi. Tâm trạng đang rối bời. Tiểu Văn bỗng nhiên bắt đầu cuộc trò chuyện nhóm. Hành lang chẳng có ai cả. Tôi gõ cửa ký túc xá khác cũng không trả lời. Dường như mọi người đều biến mất. Điện thoại cũng không có sóng. Cái quái gì vậy? Họ giọng thôi, chúng tôi cũng không liên lạc được với bên ngoài. Kẻ giết người đang ở tầng 4. Cậu đi cầu thang phía bắc đi, tránh xa hắn, báo cảnh sát đi. Tiểu Văn im lặng, chỉ còn lại tiếng hoảng hốt xuống lầu. Không đúng, tôi đã xuống 2 tầng rồi. Sao vẫn là tầng 4? Là quỷ nhập à? Cuộc gọi đột ngột bị gián đoạn. Trong khi đó, có một tiếng nổ lớn ở hành lang. Lòng tôi thắt lại, gọi mấy cuộc đều bị nhỡ. Lẽ nào cậu ấy đụng mặt hung thủ rồi? Livestream cũng đột nhiên hiện màn hình tối đen. Bật lên đồng hồ đếm ngược 10 phút. Cái gì đây? Đếm ngược thời gian chót à? Tiếng bước chân nặng nề từ hành lang. Từ xa đến gờ, dừng lại ở cửa. Là hung thủ đến rồi sao? 4 tiếng gõ cửa như gõ vào trái tim từng người một. Làm sao bây giờ? Tiểu Vũ bất lực nhìn về phía tôi. Tôi đè nén nỗi sợ hãi, lấy ra một con dao gọt trái cây trên bàn. Cậy người không bằng cậy mình, cùng lắm thì liều thôi. Tôi cầm chặt con dao lấy hết dũng khí tiến về cánh cửa. Tôi hít một hơi thật sâu, gần mắt mèo. Hóa ra là bạn học của lão Lý Đầu, bạn học 412. Tôi là lão Lý bảo vệ đây. Kẻ giết người đã bị bộ phận an ninh của chúng tôi khống chế, đưa đến đồn cảnh sát rồi. Theo lời của lãnh đạo học VGC, tôi đến đây đưa các cậu đến chỗ an toàn, hỏi về tình hình liên quan. Xin vui lòng mở cửa hợp tác. Lão Lý là người nhiệt tình giản dị, mọi người đều đánh giá cao ông ấy. Tiểu Vũ và tôi đều thở phào nhẹ nhõm, trên mặt hiện lên một tia vui vẻ. Chỉ có Lão Vương nhíu mày. Chú Lý, gì mà hung thủ, cháu không hiểu chú nói gì cả. Chúng cháu sắp ngủ rồi, có gì mày nói tiếp nhé. Bên ngoài im lặng một lát, giọng điệu bắt đầu mất kiên nhẫn. Lệnh của lãnh đạo, tôi không thể làm khác. Đây là chuyện quan trọng, các cậu chắc không muốn bị trách phạt đâu nhỉ? Mở cửa ngay, chú có thể cảnh sát đến trao đổi không? Nếu không, không ai có quyền bắt chúng cháu mở cửa cả. Tôi đang cố tìm hiểu xem Lão Vương nghĩ gì. Trong nhóm lại có tin nhắn của Tiểu Văn, nãy gấp quá.
Em điện thoại tôi khóa. Các cậu có nghe thấy một tiếng nổ lớn không? Tôi nhìn thấy mấy người mặc đồng phục bảo vệ từ xa đó. Họ hạ gục một cái bóng đen. Các cậu nghĩ đã an toàn chưa nhỉ? Lời nói của Tiểu Văn khiến tôi và Tiểu Vũ có chút phấn khởi. Đồng loạt quay đầu nhìn Lão Vương. Lão Vương thấy vậy thì thầm với chúng tôi. Thứ nhất, Lão Lý âm thầm cho chúng ta biết có kẻ giết người. Điều này là vô lý. Thứ hai, nếu chú ấy tham gia thì phải lập biên bản chứ. Sao còn ở đây? Thứ ba, cái đồng hồ đếm ngược kia vẫn còn chạy. Trước khi đếm ngược kết thúc, chúng ta nên nghi vấn về tất cả bên ngoài. Có lẽ người ngoài cửa không phải là người. Tôi ngưỡng mộ nhìn Lão Vương, lại lặng lẽ rút ra song đao hộ thơ. Còn Tiểu Văn, cậu ấy đã bị quỷ dắt trước đó. Sau đó đang gọi thì cúp ngang. Tiếng ồn đó, tiếng động đó có thể là tiếng cậu ấy bị tấn công. Người làm hại cậu ấy hoàn toàn có thể giả mạo trong nhóm, làm chúng ta mất cảnh giác. Nói cách khác, Lão Lý có thể đang cầm điện thoại của Tiểu Văn, gửi tin nhắn ngoài cửa. Sáu mắt nhìn nhau, cái lạnh len lỏi giữa chúng tôi. Tôi nghi ngờ có đồng bọn của hung thủ đang khống chế các cậu trong phòng. Mau mở cửa cho tôi. Có chìa khóa cắm vào ổ, nhưng vì bên trong cũng có chìa khóa, Lão Lý không vặn được một chút nào. Chúng tôi thở hắt một hơi. Lão Lý lại mất kiên nhẫn, bắt đầu đập cửa. Được rồi, là các người ép tôi. Từng chữ một của ông ta như quỷ gào thét. Lão Lý của nhiên có vấn đề mà. Một tiếng cười chói tai gọi phá vỡ sự im lặng. Cửa phòng bắt đầu rung lắc dữ dội. Ngay khi chúng tôi không biết phải làm gì, Lão Lý phát ra tiếng gầm đau đớn. Nhìn qua cửa thấy ông ta đã ngã xuống đất không nhúc nhích. Ở bụng còn loang ra một vũng máu. Trong bóng tối có dáng người xuất ha. Là Tiểu Va. Lão Lý vừa giả làm tôi gửi tin nhắn. Mọi người không tin đó chứ. Ông ta đẩy tôi xuống cầu thang. Tôi lập tức giả vờ ngất xỉu. Ông ta đang vội. Em chỉ kịp lấy điện thoại. Quỷ dắt không thoát được. Tôi chỉ có thể lén quay lại. 412 thôi, mau mở cửa đi. Mặc dù bất ngờ, nhưng tôi không hành động bừa bãi. Ai thông tin cá nhân của cậu đi. Mã số sinh viên nữa, gia đình, quê hương càng chi tiết càng tốt. Chúng tôi cần kiểm tra kỹ. Cậu là ai? Lão Vương, cậu định kéo dài thời gian. Đừng nghĩ tôi không biết cái đồng hồ đếm ngược kia. Điều đây là trò rớt người, tôi dám khẳng định. 412 là nơi an toàn duy nhất. Chỉ còn 2 phút. Đợi đến giờ, tôi rất có khả năng bị rớt. Tôi cũng có chút không chịu nổi. Lão Vương, còn cách nào không? Lão Vương giằng xé, không nói nửa lời. Mọi người đừng nghe Lão Vương hù dọa. Tôi biết các cậu không thích tôi lắm. Hưng nể tình là bạn cùng phòng, cứu tôi lần này đi. Tiểu Văn bắt đầu khóc ngoài cửa. Lão Vương khẽ thở dài muốn mở cửa. Đột nhiên, Tiểu Vũ đó giờ ít nói lại gào lên một tiếng. Tôi và Lão Vương quay ngoắt lại, nhưng lại thấy một cảnh tượng cực kỳ kinh khủng. Trên tay cậu ấy xuất hiện con số bằng máu, 411. Có gì đó khắc lên tay cậu kìa. Đây là gặp quỷ thật rồi. 411 nghĩa là gì? Phòng đối diện ư? Trên sàn ngang cửa phòng 411. Quanh năm treo một cái kính chiếu yêu. Tôi nhìn qua mắt mèo. Tấm gương phản chiếu sau đầu Tiểu Văn hoàn toàn trống, giống như của chủ quản và Lão Lý bị cái gì moi đi. Các người thấy chớt không cứu, tất cả không khác gì hung thủ. Tiểu Văn điên cuồng hét lê, từng cú đạp làm cho cánh cửa vỡ nát. Ba chúng tôi run rẩy chờ đợi. 3 giây, 2 giây, 1 giây, thời gian đếm ngược kết thúc. Kỳ lạ thay, Tiểu Văn, Lão Lý đầu đều biến mất. Lại một màu đen trong phòng livestream. Giọng chủ phòng vang lên ồm ồm. Chúc mừng mọi người đã vượt qua trò chơi đầu tiên của trò chơi Bách Quỷ. Trong chế độ hợp tác của trò chơi, nếu còn người sống thì tất cả người chơi đều được hồi sinh. Nói xong, Tiểu Văn liền xuất hiện trong phòng. Một cảnh tượng kỳ diệu, làm chúng tôi ngạc nhiên chớt đứng tại chỗ. Tiểu Văn vẻ mặt sợ hãi. Anh là ai hả? Muốn cái gì hả? Tôi không muốn chơi trò gì cả. Thả tôi ra được không? Tôi không muốn đâu, trò chơi thứ 2 sắp bắt đầu. Trong vòng 5 phút, mời di chuyển đến phòng 512, nếu không sẽ chớt. Trên màn hình lại là đồng hồ đếm ngược 5 phút. Mọi người mặt trắng bệch, rơi vào trầm tư. Mọi người cố nuốt trò chơi tiếp theo. Chúng ta chạy thôi, ra khỏi tòa nhà này đi. Cậu quên vụ quỷ dắt rồi à? Vậy thì leo ra cửa sổ đi. Tôi thà té chớt còn hơn ở đây ấy. Nhìn ngoài cửa sổ kia, tối quá, không có chút ánh sáng nào cả. Thêm vào đó, các bạn học khác đều biến mất. Có lẽ chúng ta không ở trường đâu. Chúng ta chắc là đụng phải quỷ rồi. Nhưng may là con quỷ này không trực tiếp giết người. Vì sự an toàn tạm thời, tôi khuyên các cậu đừng nghịch với hắn. Hợp tác với hắn chơi trước đã. Trò chơi tiếp theo sẽ diễn ra ở phòng 512. Tiểu Vũ đã nói trước đó, người ta nói rằng chỉ cần hoàn thành 2 trò chơi Bách Quỷ là có thể sống sót. Chúng ta chỉ còn một trò nữa. Hai mắt Tiểu Văn sáng lê, ý cậu là cố vượt qua một trò nữa. Là có hy vọng rồi đi à? Lão Vương hơi gật đầu, sau đó ngừng lại, nhìn đăm đăm về phía Tiểu Vũ. Tiểu Vũ, cậu có gì muốn nói không? Chúng ta đều hiểu Lão Vương đang hỏi cái gì. Vừa rồi, con số bằng máu trên tay Tiểu Vũ đã chỉ điểm hướng. Nếu không có cậu ta, có lẽ không ai sống sót. Tiểu Vũ bần thần bối rối. Tôi không biết, lúc định mở cửa, tôi cảm thấy nguy hiểm. Trên tay xuất hiện con số máu đó. Khi gặp nguy hiểm, cơ thể sẽ xuất hiện những gợi ý. Vì đây là một trò chơi, có lẽ ác quỷ sẽ cho chúng ta chút kỹ năng đặc biệt. Tiểu Vũ, có cậu thì chúng ta có thể thuận lợi rời khỏi đây rồi. Lên lầu đi, bất chấp sợ hãi.
Chúng tôi cẩn thận di chuyển đến trước cửa phòng 512. Người dẫn chương trình nói một cách điềm tĩnh, không nhanh cũng không chậm. Trò chơi bách quỷ thứ hai, thế quỷ. Luật rất đơn giản. Các người thay phiên nhau vào 512. Mỗi người bước về phía trước 4 bước rồi mới ra là được. Đây là trò chơi hợp tác. Có thể vượt qua được nếu hơn một người sống sót. Thứ tự bước vào sẽ được chỉ định ngẫu nhiên. 1 là Tiểu Văn, 2 là Lão Vương, 3 là Tiểu Ức, 4 là Tiểu Vũ. Nghe đến hợp tác, lòng tôi lại lo lắng. Cho số 1 10 giây vào phòng. Nếu không sẽ chớt. Tiểu Văn hít sâu vài hơi rồi đẩy cửa vào. Màn hình điện thoại di động của mọi người nhấp nháy, đồng bộ hóa tình hình nội bộ trong phòng. Phòng 512 vẫn là kiểu bố trí ký túc xá thông thường. Tiểu Văn nghiến răng nghiến lợi, tiến lên 4 bước. Bất chợt, trước mặt cậu ấy xuất hiện một cái bóng. Thân hình quần áo hoàn toàn giống với Tiểu Văn. Tiểu Văn sợ hãi lùi lại một bước, cái bóng cũng lùi một bước. Tiểu Văn hét lên, cái gì thế này? Vài giây sau cậu ấy bình tĩnh lại, giơ cao một cánh tay, cái bóng cũng làm theo. Nó giống như tấm gương phản chiếu lại. Tiểu Văn đứng im vài giây, quay người liền muốn xông ra cửa. Hưng vừa quay lại, cậu ấy choáng váng. Bóng người phía sau dịch chuyển tức thời đứng cách trước mặt cậu ấy 1 mét. Cái bóng đó như thể đã dính chặt vào võng mạc, luôn ở phía trước tầm nhì. Tiểu Văn bắt đầu chạy về phía cửa, bóng lưng phía trước cũng chạy. Đây là một cuộc đua không thể thắng. Quả nhiên bóng lưng xông ra khỏi phòng 512 trước. Vừa mở cửa, tôi chỉ cảm thấy một cơn gió lạnh thổi qua mặt. Có cái gì đó tà ma xông ra. Cửa tự động đóng lại, Tiểu Văn theo sát phía sau không thoát được. Sau cánh cửa có tiếng kêu la thảm thiết. Tôi sợ hãi, tim đập thình thịch. Tôi hiểu hàm ý của thế quỷ. 512, một lần chỉ có thể ra ngoài một người. Tiểu Văn thay con quỷ kia chìm vào bóng tối, còn con quỷ kia thay cho Tiểu Văn có được tự do. Người chủ phòng cười như không cười. Tiếp là số 2. Lão Vương sắc mặt nghiêm trọng, đang chuẩn bị mở cửa. Tôi hét vào mặt Lão Vương bảo cậu ấy quay lại. Tôi đang có ý tưởng này, chúng ta thử xem. Ói rồi bước vào phòng tối. Sau 4 bước, phía trước của Nhiên xuất hiện một Lão Vương khác. Lão Vương cố gắng kìm lại run rẩy, chân bắt đầu lùi lại, lùi 1 bước, lùi 2 bước, lùi 3 bước, bóng lưng phía trước cũng lùi 3 bước, chỉ còn 1 chân nữa là đến cửa. Lão Vương chậm chậm không bước ra, trái tim tôi nghẹn đến cổ họng. Lão Vương còn chờ gì nữa? Đột nhiên bóng lưng bắt đầu động đậy, hắn từ từ giơ tay lên, tự nhiên bóp cổ mình. Lão Vương cũng bị buộc phải giơ tay nắm lấy mình. Con quỷ này đang chống lại sự kiểm soát. Tim tôi giật thót, hỏi trên màn hình xem chuyện gì đang xảy ra. Quên nói với các ngươi, thế quỷ không thích đi giật lùi, nếu vượt quá 3 bước nó sẽ tức giận, ha ha. Sao không nói rõ trong quy tắc? Chơi chúng tôi vui không? Không vui sao? Thân thể Lão Vương ngã xuống, không còn tin tôi sững lại. Trong lòng tôi, Lão Vương vừa là bạn thân vừa là chỗ dựa tinh thần, luôn có thể bình tĩnh phân tích tình hình, khống chế cục diện. Giờ thì lại chót rồi. Mời số 3. Tôi hít một hơi thật sâu, ánh mắt chuyển sang Tiểu Vũ, muốn khuyến khích cậu ấy mạnh mẽ hơn. Tiểu Vũ lại đi lên trước. Cậu ấy dùng ánh mắt ra hiệu cho tôi nhìn chỗ cổ. Đó là 2 chữ 8 bước bằng máu tươi. Tôi mở to mắt, rất bất ngờ, nhưng cũng không hiểu được, không kịp nghĩ nhiều. Để tranh thủ, tôi đi mở cửa. Sau khi vào cửa tôi chậm lại, suy nghĩ về hàm ý 8 bước kia. Nghĩa đen rất dễ hiểu. Tiến lên 8 bước, nhưng đi 4 bước là chót rồi. Hứng hồ gì 8, lo lắng bước 4 bước. Lại là con quỷ giống hệt tôi. Tôi thử một chút, nhẹ nhàng nghiêng đầu, hắn của Nhiên cũng làm theo, trông cũng hoảng sợ như tôi. Đột nhiên, bỗng dưng, đồng tử hắn cũng nghiêng đi, áp sát vào hốc mắt, trái tim tôi run rẩy, trình đầu lại thẳng thớm. Uốt một hơi đi mạch 4 bước, thế quỷ làm đã theo. Đi 8 bước, nhưng không có gì thay đổi. Thời gian trôi qua, thế quỷ có vẻ hơi thiếu kiên nhẫn, hắn bắt đầu nhẹ nhàng vung tay, tay tôi cũng bắt đầu đung đưa theo. Tôi hoảng sợ khi thấy mình mất kiểm soát bàn tay, thậm chí còn có xu hướng lan rộng lên trên. Hỏng rồi, nếu lan hết cả cánh tay, nó sẽ bóp cổ mình mất. Manh mối không thể sai. Chắc mình đã bỏ qua điều gì đó. Sự khác biệt giữa 4 bước và 8 bước là gì? Khoảng thời gian không thay đổi, tư thế không thay đổi, chỉ có môi trường thay đổi. Tôi quan sát môi trường xung quanh. Vì đi 8 bước, đến chỗ sâu của phòng, và con quỷ vẫn luôn cách tôi 1 mét. Nó gần như dán vào tường. Trong chớp nháy, tôi chợt hiểu ra. Điểm mấu chốt ở đây, tôi dùng đầu, sử dụng sức mạnh, đập mạnh vào phía trước. Vì có kẻ hở 1 mét nên tôi lao vào nhưng hụt. Phía trước thế quỷ cũng đập mạnh, nhưng đập vào tường, hộp sọ vỡ nát. Máu đen văng từ phía. Thế quỷ ngã xuống, giống như đã chết. Tôi run rẩy cố lùi lại 1 bước. Nhìn thấy nó không có phản ứng gì, tôi lập tức quay đầu chạy ra cửa lớn. Niềm vui của những người sống sót còn lại bắt đầu lan tỏa. Chúc mừng thông quan số 3. Số 4 xin vui lòng chuẩn bị. Tôi đưa người, không phải là chế độ hợp tác sao? Tôi đã thắng rồi, sao lại để Tiểu Vũ vào? Trò chơi thú vị như vậy, mỗi người chơi nên trải nghiệm. Nếu không thì thật đáng tiếc. Không sao đâu, chỉ là một trò chơi thôi mà. Cậu ấy mở cửa, tiến lên 8 bước dồn thế quỷ vào chân tường rồi khống chế. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Chúc mừng các bạn thông qua trò chơi thứ 2. Vì là hợp tác nên tất cả được hồi sinh. Cả hai trở về, Lão Vương và Tiểu Văn xuất hiện trước mặt. Cơ thể không ngừng run rẩy.
Không sao đâu, chúng ta đã thông quan rồi. Sau đó hình ảnh trước mắt bắt đầu biến dạng. Không chỉ vật thể, ngay cả cơ thể chúng tôi cũng đang bị biến dạng. Khi tỉnh lại, chúng tôi đã rời khỏi tầng 5, đang nằm trên giường trong ký túc xá. Chúng tôi đã thoát khỏi trò chơi đó. Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Nửa đêm tôi dùng chìa khóa vạn năng để kết nối mạng. Đột nhiên thấy một cái tên wifi lạ. Tôi đang ở dưới giường 303. Tôi lạnh tóc gáy, bởi vì nhà tôi là 303. Tôi run tay lê để kết nối lại. Điện thoại lập tức kết nối với mạng. Trong khi đó, tôi nghe thấy tiếng động từ dưới gầm giường. Tôi không dám nhìn. Trong đầu chỉ nghĩ đến chuyện rời khỏi phòng ngay. Nếu thật sự có người ở dưới giường, tôi chuồn đi sẽ bị hắn níu chân lại lia. Mà nếu giờ tôi nằm ở giường, hắn có thể bò lên đây. Tôi có thể nhảy ra khỏi giường từ phía bên kia. Để xuống giường phải mất một khoảng thời gian. Tôi có thể lợi dụng thời gian này để chạy. Khi tôi điên cuồng tìm cách trên giường, dưới gầm giường đột nhiên có tiếng kêu. Một đôi mắt đen nhìn chằm chằm vào tôi. Vừa rồi âm thanh xì xì xào xào, quả nhiên là nó gây ra. Lúc này, nó nhìn tôi với đôi mắt sợ hãi. Thôi được rồi, phản ứng thế nào đây? Tôi kiểm tra dưới gầm giường, ở dưới đó trống rỗng. Không có gì cả, chắc mình bị ấm đâu rồi. Một cái tên quái đản vậy mà cũng dọa được mình. Tôi vừa thở phào nhẹ nhõm, bên ngoài lại có tiếng gõ cửa. Tiếng gõ cửa chậm chậm và cứng nhắc. Trong đêm mưa vậy mà có chuyện kỳ quái thế ư? Tôi lặng lẽ đi đến đó. Qua mắt mèo nhìn thấy một người đứng ngoài cửa. Không thấy mặt, chỉ có thể nhìn thấy một nửa bóng người mặc đồng phục giao hàng. Tiếng gõ cửa vẫn tiếp tục. Đèn trong nhà vẫn sáng, muốn giả vờ không có ai là không được. Tôi không đặt hàng, anh đi nhầm rồi. Đơn vị một số 303, số đôi 8976 là anh phải không? Đúng là thông tin của tôi. Có phải là người khác đặt hàng cho tôi không? Địa chỉ đặt hàng báo là tòa này. Trong lòng tôi cũng có chút dao động, có thể thật sự là hiểu lầm điểm gì đó. Đặt gì vậy? Một cốc nước ép dưa hấu. Quả nhiên là do người biết tôi đặt. Đồ uống yêu thích của tôi là nước ép dưa hấu. Được rồi, anh để ở cửa đi. Cảm ơn. Bên ngoài là tiếng túi nhựa được đặt xuống, chờ mấy phút. Nhìn qua mắt mèo tôi thấy đèn điều khiển bằng giọng nói đã bị tắt. Đoán là nhân viên giao hàng đã đi rồi. Đặt tay lên nắm cửa. Đột nhiên nghĩ đến cái tên wifi khi nãy. Nửa đêm lại có đồ ăn mà không biết người đặt. Một cảm giác bất an bao trùm lấy tôi. Tôi buông tay ra, mở điện thoại ra. Tòa nhà này có tổng cộng 6 hộ gia đình. Trong đó tầng 3 có 4 hộ. Mắt mèo của họ có thể nhìn thấy toàn bộ hành lang. Tôi đã gửi một tin nhắn trong nhóm hộ gia đình. Phòng 302, ngủ trưa đó. Có thể giúp tôi nhìn xem có người nào ở cửa nhà tôi không? Mắt mèo anh hỏng rồi à? Tôi không thấy bên ngoài được. Vừa rồi bên ngoài có một nhân viên giao hàng. Tôi hơi lo lắng. Không có ai. Trên đất có một đơn hàng đó. Tôi thở một hơi. Xem ra tôi nghĩ nhiều rồi. Ngay khi tôi định mở cửa lấy hàng, điện thoại vang lên một tiếng báo hiệu. Đó là yêu cầu kết bạn gửi cho tôi từ phòng 301 đối diện. Ghi chú viết đừng tin 302. Chúng tôi chưa bao giờ liên lạc với nhau. Tự nhiên lại gửi một tin nhắn như vậy. Tôi nhanh chóng đồng ý với lời mời của anh ta. Có chuyện gì vậy? Lúc 8 giờ tối nay, khi tôi ra ngoài trời mưa to, ở dưới lầu gặp 302 đi ra ngoài. Ở tiếng trước tôi trở về, nhìn thấy cửa phòng 302 rất sạch sẽ. Và trong nửa giờ qua, tôi không nghe thấy ai mở cửa. Đọc xong câu này, tôi lại lạnh sống lưng. Đây là tòa nhà dân cư của giáo viên. Nhiều công trình đầy buôn lầy vậy. Mưa lớn như vậy mà đi ra ngoài, giày phải ướt và bẩn chứ. Hành lang sẽ có dấu giày. Ngay cả khi độ ẩm có thể bốc hơi, nhưng vết bùn thì không thể. Chẳng lẽ nói 302 cả đêm nay đều không về sao? Vậy tại sao anh ta nói trong nhóm không có ai ở hành lang? Lúc này tôi đứng ở cửa, tâm trí trở nên cực kỳ tập trung. Bên tai đột nhiên có tiếng thở nhẹ. Âm thanh này bên tai tôi như dòng điện, khiến tôi mồ hôi đầm đìa. Tôi áp vào cửa chống trộm, tiếng thở càng rõ hơn. Là bên kia cánh cửa, vị trí âm thanh rất thấp. Là nhân viên giao hàng vừa rồi. Anh ta chưa đi. Anh ta đứng ngay cửa nhà tôi, chờ tôi mở cửa. Tôi run rẩy mở điện thoại ra muốn gọi cảnh sát. Mới phát hiện vừa rồi khi tôi nghe động tĩnh, 304 đã hỏi tôi vài câu trong nhóm. 303, anh còn cần cái đơn đó không? Tôi không nghe anh mở cửa. Anh không cần thì tôi lấy nhé. Tôi đang chuẩn bị trả lời anh ta. Đừng ra ngoài. Đột nhiên nghe thấy tiếng cửa bên cạnh mở ra. Là 304, anh ấy không đợi tôi trả lời, lại mở cửa ra lấy liền vậy à? Khi 304 mở cửa, tôi nghe thấy một tiếng hét. Tôi lập tức nhìn ra từ mắt mèo. Đèn điều khiển bằng giọng nói cũng sáng lên. Nhưng từ tầm nhìn của tôi, không có gì ngoài đó. Không có nhân viên giao hàng, không có 304. Bên ngoài vừa có tiếng sấm rền lên. Mưa càng to hơn, dường như có thể nhấn chìm tất cả âm thanh. Chó con kêu 2 tiếng. Tôi quay đầu lại và thấy con chó đang nằm dưới gầm giường. Trông rất căng thẳng. Nhưng tôi đã xác nhận mấy lần rồi, không có gì dưới gầm giường. Bên ngoài có tiếng đóng cửa, phát ra từ 304. Tôi lập tức mở điện thoại ra. 304, anh có thấy gì bên ngoài không? 304, anh gọi điên gì vậy? Sau một hồi, 304 mới trả lời tin nhắn, không thấy gì cả. Cái quái gì? Trong hành lang tối quá, tôi đụng vào hộp đồng hồ. Hộp đồng hồ ở tầng này ở trước cửa nhà tôi. Vị trí đặt không cao, thật sự dễ bị đụng phải. 304 không thấy gì. Vậy hơi thở mình vừa nghe là sao? Đó là âm thanh gì? Vốn muốn nói chuyện này trong nhóm,
Nhưng vì cẩn thận, tôi đã mở hộp thoại 301. Vừa nãy, trước khi 304 ra ngoài, tôi nghe có tiếng người đằng sau cánh cửa. 301 anh có nghe không? Anh chắc chứ? Tôi nghe thấy tiếng ai đó thở sau cánh cửa, nhưng cũng không rõ lắm. 304 nói mình không nghe thấy gì. Chắc anh nghe nhầm rồi. Tiếng nói đó chỉ là hiển nhiên. Tim tôi đập mạnh. Một cơn sợ hãi quét qua toàn thơ. Bây giờ tôi sẽ giúp anh xem. Đừng ra ngoài. Yên tâm đi, tôi không ngốc như vậy. Tôi dùng cửa sổ trời nhỏ trên cửa để giúp anh chụp ảnh. À đúng rồi, con cửa sổ trời nhỏ mà. Tôi nhìn lên. Phía trên cửa ra vào có một cái cửa sổ rất nhỏ, có thể kéo vào trong một chút. Con người không thể chui qua được. Hưng chỉ chiếc điện thoại qua đó không thành vấn đề. Lúc này, 301 đã gọi cho tôi. Sau khi kết nối, hình ảnh hoàn toàn tối đen. Dường như tôi chẳng thấy gì ở hành lang. 301 xoay điện thoại một vòng. Tôi đã xem toàn bộ hành lang từ camera. Không có ai, cũng không có người giao hàng nào. Không có gì cả. Những gì vừa xảy ra giống như ảo giác của tôi. Lúc này điện thoại của tôi lại nhận được một tin nhắn nữa, là từ 204 Tiểu Tinh ở tầng dưới. Cô ấy là đồng nghiệp của tôi. Cô ấy và Tiểu Dũng, 403 làm hàng xóm ở tòa nhà này. Cách đây không lâu, hai người đã kết hôn. Nhưng cả hai vẫn chưa chuyển đến sống cùng nhau. Vừa nghe thấy tiếng người trên lầu. Là ai vậy? Là 304. Ở đến 304. Ước trong nhà vệ sinh anh ấy luôn mở. Ôn đến mức tôi không ngủ được. Hơn nửa đêm, anh ta lấy nước ép dưa hấu của tôi. Chạy đi tắm rồi à? Không đâu, mỗi ngày anh ấy tắm lúc 8 giờ. Không bao giờ thay đổi. Mỗi ngày anh ấy tắm ngay khi tôi ăn tối. Tôi nhớ rất rõ. Tiểu Tinh ở ngay dưới lầu 304. Trên dưới cùng một ống nước. Thêm vào đó, tòa nhà dân cư cũ bị hư hỏng. Tầng trên dùng nước, tầng dưới nghe rõ ràng. Sau khi Tiểu Tinh nghe chuyện của tôi, lôi tôi và Tần Văn 301 vào nhóm chat 3 người, còn kéo cả Tiểu Dũng 403 nữa. Tôi đem những chuyện vừa rồi thuật lại cho Tần Va. Mọi người cẩn thận nhé. Bây giờ trong tòa nhà có lẽ không an toàn lắm. Mọi người đừng ra ngoài. Thật kinh khủng. Có người đột nhập vào tòa nhà của chúng ta ư? Tôi không chắc. Âm thanh hít thở khi nãy cũng đoán mò. Vừa rồi tôi đã quay 6D ông từ cửa sổ trời nhỏ. Hành lang chẳng có ai. Tần Văn gửi đoạn clip vừa quay vào giúp. Tôi luôn cảm thấy hơi lạ. Vẫn cứ cẩn thận đã. Từ lúc tôi tìm thấy tên wifi, rồi phản ứng của chú chó, đến tiếng hét và tiếng nước chảy của 304. Khắp nơi đều kỳ lạ. Trong nhóm lúc đó không ai hồi ấm lại. Để yên tâm, tôi nhìn lại cái giường trống rỗng. Lại đi kiểm tra lần lượt tủ quần áo, nhà vệ sinh, nhà bếp lần nữa. Tất cả các cửa sổ trong tòa nhà này đều được trang bị lưới chống trộm. Cửa chống trộm vào nhà cũng rất chắc chắn. Trong nhóm nhỏ lại có người nói chuyện. Đó là 6D ông từ hành lang của Tiểu Dũng. Đoạn 6D ông đó, mọi người có thấy lạ không? Tôi mở lại màn hình của đoạn 6D ông đó. Nhìn hành lang tối đen như mực mấy lần rồi. Không có gì đặc biệt. Sao vậy? Mọi người không nhận ra à? Có một mảng màu trên nền rất đậm. Tiểu Dũng nói xong, tôi lập tức phóng to 6D ông. Dưới hộp điện trước cửa nhà tôi, có một mảng chất lỏng tối màu thật. Có phải là máu không? Nếu bị hộp điện đâm phải, làm sao có thể chảy máu nhiều như vậy? Khi anh về nhà có thứ này ở cửa không? Không, tôi đã báo cảnh sát rồi. Đừng ra ngoài. Tiếng sấm bên ngoài cửa sổ, còn tay tôi cứ run lê. Tòa nhà này có người lạ. Không biết có mục đích gì, nếu vết này ở cửa là máu thật. Bây giờ 304 thế nào rồi? Tiểu Dũng ở trong nhóm lớn của tòa nhà dân cư hỏi 304. 304, anh có bị thương không? Một lát sau, anh ta trả lời trong nhóm không bị thương. Chắc vết thương ngoài da thôi. Một vũng chất lỏng lớn như vậy ở cửa, nếu tất cả đều là 304 máu, chắc chắn không thể vẫn còn thức. Tôi đang nghĩ, Tiểu Dũng liền chỉ rõ trong nhóm lớn. Vũng máu ở cửa 303 không phải là của anh ư? Trong lòng tôi ngạc nhiên, Tiểu Dũng anh ta, người như tê, lại có thể hỏi thẳng vậy. Vài phút nữa, 304 mới trả lời một câu cái gì mà một vũng máu. Là do nước ép trúng đầu tôi. Em ướt cả nền đấy, tôi về nhà liền đi tắm ngay. Hóa ra là vậy, không chỉ giải thích được chuyện chất lỏng. Ngay cả chuyện Tiểu Tinh nói tắm trên lầu, anh ta nói nghe tôi thở một hơi dài. Dây thần kinh vừa căng lại giãn ra. Một đêm mưa như thế này, khó tránh khỏi thần kinh dị ứng nghĩ quá nhiều. Tần Văn của 301 lại gửi cho tôi một tin nhắn trò chuyện riêng. Vừa rồi tôi đã xem 6D ông thêm vài lần nữa. Tôi có chuyện muốn nói với anh. Nghe anh ta nói vậy, tim tôi lại đập thình thịch. Có ai dưới gầm giường anh không? Nhìn thấy câu này mặt tôi đã tái mét. Vừa kiểm tra mấy lần rồi, dưới gầm giường không có ai. Tôi gần như đã quên mất trò đùa ác ý đó rồi. Bây giờ vấn đề với tên wifi này lại xuất hiện. Có người dưới giường tôi ư? Vừa rồi tôi đã kiểm tra mấy lần rồi, không gì cả. Vừa rồi tôi xem đoạn ghi hình, tôi thấy chiếc giường phía sau anh dường như đã di chuyển một chút. Không phải dưới gầm giường có người, là một tấm nệm. Một tiếng sấm xé toạc bầu trời. Tôi đứng ngay cửa như hóa đá. Tôi đã kiểm tra dưới gầm giường rất nhiều lần, vậy mà bỏ qua đệm giường. Nệm dày vậy, hoàn toàn có thể chứa một người lớn. Cháu có khứu giác nhạy bé, đã sớm phát hiện ra giường có điều chẳng lành, cho nên mới có thể căng thẳng như vậy. Lúc này nó ngồi xổm bên cạnh tôi, mắt vẫn bất động nhìn chằm chằm vào đệm. Ngôi nhà vốn tưởng là kiên cố,
Bây giờ lại có người lạ nấp ở đây. Cửa chống trộm, lưới chống trộm đều vô dụng. Hắn đang trốn dưới nệm. Thậm chí còn thay đổi tên wifi chỉ để tận hưởng nỗi sợ hãi của tôi. Đây quả thực là kẻ biến thái, có thể ra tay bất cứ lúc nào. Tôi nhìn quanh một vòng, gần như ngay lập tức đưa ra quyết định để Tần Văn nói chuyện xấu đi ông với tôi theo cách vừa rồi. Nếu không có ai ở hành lang, tôi sẽ mở cửa và đến nhà anh ta. 301 cách phòng tôi chỉ 4-5 mét. Tôi đến đó chỉ mất vài giây. Cho dù trong nệm có thật sự có người, cũng không thể đuổi kịp tôi. Tôi lập tức gửi tin nhắn cho 301, anh xem lại đoạn xấu đi ông đó giúp tôi. Xem bên ngoài cửa có người không? Nếu không có ai, tôi sẽ đến chỗ anh. Được, một hồi tôi nhận được cuộc gọi xấu đi ông. Tôi nhanh chóng nhấc máy. Bên trong tối om, chỉ có thể nhìn thấy đường viên ngay khi tôi thở phào nhẹ nhõm và chuẩn bị ra ngoài, bên cạnh hộp công tơ điện đột nhiên di chuyển một chút. Có một bóng đen đang ngồi xổm bên cạnh đồng hồ. Lợi dụng sự che chắn của nó, tôi gần như không để ý. Có một người đang trốn ngoài hành lang. Hiện giờ trong phòng không an toàn, bên ngoài cũng không ra được. Và theo tình hình hiện tại, 302 và 304 có thể đã bị rớt. Dưới áp lực rất lớn, mồ hôi lạnh chảy ra từ lưng tôi. Tôi lập tức gửi tin nhắn trong nhóm nhỏ hỏi cảnh sát còn bao lâu nữa mới đến, đồng thời báo cáo tình hình hiện tại. Cái gì? Có người trong nệm của anh à? Hôm nay mưa quá to, ảnh hưởng đến tốc độ báo cảnh sát. Ước tính còn một thời gian nữa. Bởi vì đó giờ chưa nấu cho nên trong nhà cũng không có những thứ như dao làm bếp. Bây giờ tôi chỉ có cầu xin tên biến thái trong nệm ra chậm một chút. Trong khi tôi đang suy nghĩ, hẳn lúc trước khi hắn ra, tôi sẽ khống chế hắn. Trong nhóm nhỏ lại có tin nhắn mới. Tôi có một cách. Tôi nói với khu nhà đất tôi xuống dưới lầu tìm anh. Sau khi người bên cạnh hộp đồng hồ nhìn thấy, chắc chắn sẽ không ngồi yên chờ chết. Anh ta có thể đến cầu thang để phục kích tôi. Lúc này, anh đến chỗ Tần Văn nhé. Không vấn đề gì. Lát nữa, tôi dùng cuộc gọi xấu đi ông để xem anh ta có rời đi không. Sau đó Tiểu Dũng gửi một tin nhắn trong nhóm lớn, 303. Anh ổn chứ? Cần tôi giúp gì không? Chút nữa trả lời, bây giờ tôi rất lo lắng. Anh qua đây đi. Tần Văn lại gọi cho tôi. Cầu thang vẫn tối om, nhưng tôi có thể nhìn thấy một bóng người từ đồng hồ đã bỏ đi về phía hành lang. Trong lòng tôi thầm đếm. Gần như cùng lúc, tôi và Tần Văn mở cửa phòng. Tôi ôm con chó con chạy về phía phòng Tần Văn. Đèn điều khiển bằng giọng nói sáng lên. Qua khóe mắt tôi nhìn xuống người đàn ông bên cạnh hành lang. Khoảnh khắc tôi mở cửa, cũng đi về phía tôi. Khoảng cách càng ngày càng gần. Một tiếng rầm vào cửa. Tôi xông vào nhà Tần Văn. Bên ngoài là tiếng đập cửa. Hai chúng tôi chặn lại. Có phải những cánh cửa chống trộm đó thực sự bị anh ta mở không? Âm thanh trở nên mạnh hơn. Chắc là một người khác đến giúp. Sau khi phá một lúc, tiếng động ngoài cửa cuối cùng cũng dừng lại. Tôi đang tự hỏi tại sao nó dừng lại, thì bên tai có tiếng còi báo động.